Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, đối diện với câu hỏi của Nam Cung Uyển về mục đích chuyến đi của hắn là để ngăn cản nàng gả cho người nọ hay là chỉ muốn nhìn nàng một chút rồi đi, thì Hàn Lập không chút do dự đáp. Đương nhiên là mang nàng đi, ta muốn nàng làm thê tử của Hàn Lập ta, mặc kệ ai muốn đoạt lấy nàng, trước tiên hãy hỏi qua ta cái đã. Vậy mà từ trước đến giờ, mình cứ tưởng Hàn Lập không hiểu chuyện phong tình cơ, không ngờ lần này hắn lại nói ra một câu dứt khoát khiến Nam Cung Uyển đỏ bừng mặt, nàng e thẹn đáp. Chàng đừng có đắc ý, ta đáp ứng gả cho chàng lúc nào. Sau ít phút ngượng ngùng, Nam Cung Uyển bắt đầu trải lòng. Chàng biết không, năm đó trong cấm địa huyết sắc thí luyện, sau khi ta thất thân với chàng, trong thâm tâm xuất hiện ý niệm muốn đem tên tu sĩ luyện khí kỳ nho nhỏ nọ chảm thành nhiều mảnh, sau đó lại dùng Chu Tước Hoàn đem xương cốt chàng chấn thành bụi phấn để báo thù việc bị thất thân. Dù sao, thiếp đã cực khổ giữ gìn thân thể trong sạch hơn 100 năm, lúc đó lại bị hủy trong tay chàng. Như thế, sao lại không làm thiếp thống hận cực điểm cho được? Nghe vậy, Hàn Lập dở khóc dở cười đáp. Nói như vậy thì mạng ta năm đó, thiếu chút nữa đã đi đời nhà ma rồi. Ở phía đối diện, Nam Cung Uyển khẽ liếc hắn một cái rồi mắng yêu. Đương nhiên lúc ấy, nếu không phải tâm địa thiếp không biết là do thần xui quỷ khiến thế nào lại mềm lòng, buông tha cho chàng nghĩ rằng chiếm tiện nghi của một vị tu sĩ kết đan kỳ là dễ dàng như thế sao? Quả thật, nếu lúc đó không phải Nam Cung Uyển mềm lòng thì Hàn Lập đã hết đất diễn rồi các bạn ạ. Chính vì sự mềm lòng đó mà sau khi trở về tông môn, hình bóng Hàn Lập đã trở thành tâm ma cản trở tu luyện của nàng. Hít vào một hơi thật sâu, Nam Cung Uyển tiếp tục lên tiếng. Để tiêu trừ ma chướng này chỉ có hai cách. Một là thiếp gả cho chàng, hai là khiến chàng từ nay biến mất khỏi thế gian, không còn tồn tại, ma chướng cũng sẽ dần dần mất đi. Gả cho chàng thì bởi vì tu vi, thân phận quá cách xa, đối với lúc đó mà nói, căn bản không có khả năng, cho nên sau khi bị hành hạ đau khổ hồi lâu, thiếp liền cắn răng quyết định trừ khử chàng. Nhưng thiếp chưa kịp hành động thì ma đạo Lục Tông đã xâm nhập Việt Quốc. Lúc thiếp tại trong doanh trại của thất phái gặp lại chàng thì chàng khi đó đã là một tu sĩ trúc cơ kỳ. Điều này làm cho thiếp mới vừa hạ quyết tâm lại bị dao động. Dù sao nếu chàng có thể tiếp tục tinh tiến mà nói, chuyện thiếp và chàng kết thành vợ chồng cũng không phải là không có khả năng. Nghe đến đây, Hàn Lập cười khổ đáp. Thì ra khi đó nàng động sát tâm đối với ta, còn ta khi ấy nhìn thấy nàng che mặt lại vô cùng hưng phấn, nhưng bị bộ dáng lạnh lùng của nàng dội cho một gáo nước lạnh, buồn bã mấy ngày liền. Một lời này khiến Nam Cung Uyển khẽ cười thành tiếng, nàng tiếp tục kể lại chuyện bản thân cải trang thành nam nhân, định cứu hắn và đưa về Yểm Nguyệt Tông kết hôn, nhưng khi ấy Hàn Lập lại chỉ tham tiền linh thạch nên thôi. Nghe được sự thật này khiến anh Lập nhà ta tiếc đứt ruột, nếu ngày đó đồng ý, có lẽ nàng đã gả cho hắn thật. Tuy nhiên, trong cái rủi có cái may, sau ngày định mệnh ấy, Nam Cung Uyển đã lẻn vào Việt Quốc tìm Hàn Lập nhưng không thấy, tưởng hắn đã kiệt mạng nên tâm ma nàng tan biến, thuận lợi kết Nguyên Anh và trở thành trưởng lão Yểm Nguyệt Tông cho tới bây giờ. Sau một hồi tâm sự mỏng thì thân xác Hàn Lập bắt đầu biến đổi, ánh mắt hắn ôn nhu hơn, thanh âm nhẹ nhàng vang lên nói: "Vậy chuyện Ngụy Ly Thần nọ là sao?" Nam Cung Uyển cười lạnh đáp: "Ngụy Ly Thần, hắn là trưởng lão Hóa Ý môn, năm trước khi hắn xuất ngoại du lịch, trong lúc vô ý thiếp gặp được, người này thiếp cũng không thích bởi vì hắn có thể nói là một ngụy quân tử điển hình, ngoài mặt thì biểu hiện phong độ nhưng sau lưng là một tên vô lại. Nghe nói nữ nhân của hắn có tới 7-8 người, hơn nữa thiếp còn nghe nói người này len lén tu luyện thuật thái âm bổ dương, hắn muốn cầu hôn thiếp phỏng chừng 10 phần là không có ý tốt, bởi vậy khi lần đầu tiên hướng thiếp cầu hôn, thiếp liền cự tuyệt." Sắc mặt Hàn Lập lộ vẻ kỳ quái hỏi: "Nàng từ chối mà sao giờ lại thành ra thế này?" Ở phía đối diện, Nam Cung Uyển nghi vấn thốt lên: "Chàng có biết tam đại tu sĩ Nguyên Anh kỳ của Thiên Nam hay không?" Sắc mặt Hàn Lập âm trầm, hắn nghiêm giọng đáp: "Mỗi chính ma cùng Cửu Quốc Minh đều có một người tu vi đến Nguyên Anh hậu kỳ, chỉ kém một bước là có thể tiến vào Hóa Thần kỳ, nếu không mấy thế lực lớn cũng không thể duy trì ngang hàng cho đến nay. Về phần Cửu Minh Quốc thì có một đội vợ chồng Nguyên Anh trung kỳ tinh thông thuật liên thủ, dưới sự liên thủ của hai người cũng có thể miễn cưỡng coi như là một tu sĩ Nguyên Anh hậu kỳ. Như thế nào, chẳng lẽ Ngụy Ly Thần liên quan với một người trong số đó?" Nam Cung Uyển cười khổ nói: "Không sai, vị thân thúc tổ của Ngụy Ly Thần chính là một trong tam đại tu sĩ Ngụy Vô Nhai." Nghe đến đây, sát ý trong lòng Hàn Lập lóe lên, hắn lạnh lùng hỏi: "Chẳng lẽ là Ngụy Vô Nhai nọ làm khó nàng?" Sắc mặt Nam Cung Uyển khi nhớ lại chuyện này cũng trở nên vô cùng phẫn nộ, nàng lạnh giọng đáp: "Cái này không phải, Ngụy Vô Nhai đích xác là có nhúng tay vào việc này, nhưng chàng biết không, đại trưởng lão bây giờ của Yểm Nguyệt Tông không phải là đại trưởng lão trước kia mà thay bằng một người khác." Sau khi thiếp liên tiếp mấy lần cự tuyệt cầu hôn của Ngụy Ly Thần, không biết Ngụy Ly Thần dùng phương pháp gì đã mời Ngụy Phu Nhai tới tìm vị sư tỷ này. Mặc dù không biết hai người thương lượng cái gì, nhưng gần nửa năm sau, thừa dịp thiếp đang trong thời kỳ thi triển luân hồi công pháp, nàng đột nhiên ra tay chế trụ thiếp, sau đó bức thiếp lấy Ngụy Ly Thần. Sau này thiếp mới biết, chỉ cần Yểm Nguyệt Tông đáp ứng việc này thì chẳng những bản tông cùng 6 phái được rời khỏi Bắc Lung Quốc để phát triển, mà ngay cả Ngụy Ly Thần sau khi lấy thiếp cũng nguyện ý thoát ly Hóa Ý môn, gia nhập Yểm Nguyệt Tông.
Đối mặt với hứa hẹn nhất cử lưỡng tiện như thế, hèn gì nàng ta không từ bất cứ thủ đoạn nào, thậm chí mặc kệ thiếp có ưng thuận hay không, đã vội loan tin thiếp đồng ý song tu cùng Ngụy Ly Thần, lại còn dục dịch chuẩn bị khánh điển, hẳn là muốn gạo nấu thành cơm, khiến ván đã đóng thuyền, để đến lúc đó thiếp dù muốn đuổi ý cũng không còn được lui. Nói đến đây, Nam Cung Uyển lập tức quay ra trách móc Hàn Lập. Tại sao mấy năm trước chàng đã kết thành Nguyên Anh, vậy sao không sớm tới tìm thiếp? Nếu chàng đến sớm 1 năm, nó không chừng sẽ không có nhiều chuyện như vậy. Đấy, các bạn thấy không, dù là đại tu sĩ Nguyên Anh thì Nam Cung Uyển cũng chỉ là con gái thôi, dỗi là phải dỗi cái đã, lý lẽ tính sau. Hàn Lập biết thân biết phận nên cũng chỉ đành im lặng để nóc nhà xả giận. Cẩu Lương giải thế đủ rồi, giờ vấn đề là làm sao đưa vợ bỏ trốn khỏi vòng vây của đám cáo già này đây. Kế hoạch đào tẩu của vợ chồng Lập Uyển sẽ diễn ra thế nào? Các bạn nhớ ấn đăng ký kênh Review 5 phút để hóng ngay trong tập tiếp theo nhé.